Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã cùng quay trở lại với điểm tin quốc tế trên các nền tảng của FBNC. Mở đầu sẽ là một vài diễn biến đáng chú ý nhất về tình hình thế giới trong 24 giờ qua. Mỹ và Anh sẽ cung cấp công nghệ để Úc sở hữu tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân như một phần của mối quan hệ đối tác tam giác chiến lược AUKUS mới được công bố hôm 15 tháng 9. Theo truyền thông, động thái này được xem là một bước đi mới nhất mà Tổng thống Mỹ Joe Biden thực hiện nhằm củng cố liên minh, xây bức tường thành chống lại Trung Quốc. Theo thông báo của ba lãnh đạo là Tổng thống Biden, Thủ tướng Anh Boris Johnson và Thủ tướng Úc Scott Morrison, hai nước trên sẽ cung cấp cho Úc công nghệ và khả năng triển khai tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Tuy nhiên, các lãnh đạo nhấn mạnh Úc sẽ không được trang bị vũ khí hạt nhân, chỉ sử dụng công nghệ hạt nhân cho các tàu giúp ở dưới nước lâu hơn, chạy nhanh hơn để đối phó các mối đe dọa trong tương lai. Tổng thống Biden nói về mục đích của việc này rằng, tất cả chúng ta đều nhận thấy sự cấp thiết của việc đảm bảo hòa bình và ổn định ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương trong tương lai. Theo đài NPR, đây là lần đầu tiên Mỹ chia sẻ công nghệ động cơ hạt nhân cho một quốc gia kể từ sau lần chuyển giao cho Anh vào năm 1958. Một quan chức Mỹ giấu tên còn nói, đó là công nghệ cực kỳ nhạy cảm. Đây có thể coi là ngoại lệ với nhiều chính sách của chúng tôi. Điều này sẽ không diễn ra trong tương lai. Chúng tôi coi đây là sự kiện chỉ diễn ra một lần. Hãng thông tấn AFP bình luận, mặc dù ba nhà lãnh đạo không đề cập đến Trung Quốc khi công bố AUKUS, nhưng ý định và mục tiêu mà họ nhắm đến là rất rõ ràng. Trả lời tờ Los Angeles Times, bà Jennifer Moroney, một chuyên gia về hợp tác an ninh ở Úc cho biết, việc Trung Quốc tăng cường hiện diện ở khu vực đã khiến Úc nôn nóng gia tăng chi tiêu quân sự. Úc cần tăng cường khả năng phòng thủ của mình và tàu ngầm chỉ là một phần của kế hoạch đó, bà Moroney chia sẻ. Theo tờ Guardian, trong vòng một thập kỷ qua, tốc độ xây dựng quân đội của Trung Quốc đã gia tăng chưa từng thấy trong lịch sử hiện đại, với việc tập trung mở rộng và hiện đại hóa hải quân và không quân. Trung Quốc sở hữu hạm đội hải quân lớn nhất thế giới, phần lớn tập trung ở các vùng biển khu vực, trong khi các hoạt động triển khai của Mỹ lại trải rộng trên toàn cầu. Năm 2016, Trung Quốc đưa vào biên chế 18 tàu mới, trong khi Mỹ chỉ có 5 tàu. Bên cạnh đó, Bắc Kinh còn đang tăng cường, phô diễn khả năng không quân với tần suất cao hơn bao giờ hết. Hoàn Cầu Thời báo tuần này vừa cho hay, các chiến đấu cơ Trung Quốc sẽ sớm bắt đầu tuần tra thường xuyên quanh Đài Loan và vùng biển giữa hòn đảo với đại lục, mặc dù phần lớn không phận khu vực thuộc quyền kiểm soát của Đài Bắc. Song song với đó, Trung Quốc liên tục quân sự hóa Biển Đông, chiếm đảo trái phép và xây dựng các căn cứ quân sự để củng cố các yêu sách lãnh thổ phi lý. Còn hàng trăm hầm chứa đang được xây dựng ở miền Tây Trung Quốc. Giới chuyên gia cho rằng có khả năng là nơi chứa tên lửa đạn đạo như một phần của chiến dịch răn đe hạt nhân của Bắc Kinh. Quay về với thỏa thuận ba bên của Mỹ, Anh, Úc, nhận được tin này, Bắc Kinh vô cùng tức giận cho rằng đây là cách để những nước phương Tây tăng cường hiện diện quân sự tại các khu vực xung quanh Trung Quốc. Trong thông cáo ngày 16 tháng 9, Đại sứ quán Trung Quốc tại Mỹ phản đối sự hợp tác và cho rằng Mỹ, Anh, Úc đang nhắm vào nước này. Các quốc gia nên rũ bỏ tâm lý chiến tranh lạnh và định kiến về ý thức hệ. Theo The Guardian, vậy nếu hỏi ngược lại, có khi nào Bắc Kinh để ý đến phản ứng của Mỹ, Nhật Bản hay Úc khi họ bành trướng quân sự ở khắp các khu vực? Vừa rồi là phần điểm nóng trong ngày cùng FBNC. Tiếp tục chương trình sẽ là những cập nhật về tình hình thế giới trong vòng 24 giờ qua. Mời quý vị cùng giữ tín hiệu và theo dõi với tôi. Thưa quý vị, thông tin gây chấn động chính trường Mỹ hiện nay đó chính là việc tướng Mỹ Mark Milley đã gọi điện cho người đồng cấp ở Trung Quốc cảnh báo về việc ông Trump có thể ấn nút hạt nhân tấn công vào nước này. Phản ánh với thông tin trên thì ông Trump nói câu chuyện thật khó tin và khẳng định hành động của tướng Milley là phản quốc. Tiếp lời của ông Trump thì tướng Milley cũng đã khẳng định chưa từng bí mật gọi điện cho phía Trung Quốc. Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden vào hôm thứ Tư cũng đã nói rằng niềm tin của ông đối với tướng Milley không hề xoay chuyển. Thưa quý vị, bên cạnh các cuộc tập trận rầm rộ, không quân Đài Loan còn đang chú ý cải tạo đường băng để giúp tiêm kích cất cánh, hạ cánh thuận lợi hơn. Đơn vị này dự kiến chi ngân sách là 18,4 tỷ Đài tệ để có thể trùng tu đường băng và nâng cấp các cơ sở hạ tầng khác ở nhiều căn cứ không quân trên khắp các đảo. Giữa lúc đó thì Ấn Độ cũng đang gồng mình chống trả hỏa lực hùng mạnh của kẻ địch ở vùng biên cương hiểm trở. Đài truyền hình Trung ương Trung Quốc CCTV cho biết rằng nước này đang diễn tập kiểm tra năng lực phòng không tại khu tự trị Tây Tạng nhằm chống lại đòn bẩy tấn công tiêm kích hay là tên lửa tiềm tàng của Ấn Độ. Và đối với Nhật Bản thì Trung Quốc vừa kêu gọi các ứng viên tranh cử thủ tướng của nước này không nên can thiệp vào vấn đề nội bộ của Bắc Kinh. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Triệu Lập Kiên phát biểu vào hôm thứ Ba, vấn đề nội bộ của Trung Quốc không thể bị nước ngoài can thiệp, các chính trị gia Nhật Bản hãy tránh xa những vấn đề này.
Chuyển sang một sự kiện căng thẳng khác, hôm qua ngày 15 tháng 9, hai quốc gia trên bán đảo Triều Tiên cùng lúc phóng thử tên lửa đạn đạo. Theo đó, thì Hàn Quốc phóng tên lửa đạn đạo từ tàu ngầm, trở thành nước đầu tiên trên thế giới không sở hữu vũ khí hạt nhân nhưng vẫn phát triển được hệ thống này. Song song đó, Triều Tiên cũng đã phóng thử tên lửa đạn đạo lần đầu tiên từ tháng 3. Nước này khai hỏa hai tên lửa đạn đạo chưa rõ chủng loại từ bờ biển phía đông. Sau sự kiện trên, Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc đã triệu tập một cuộc họp khẩn cấp để có thể thảo luận về các vụ phóng tên lửa đạn đạo mới nhất của Triều Tiên. Cuộc họp được tổ chức vào ngày 15 tháng 9 theo yêu cầu của Pháp và Estonia. Đây chính là cuộc họp đầu tiên của Hội đồng Bảo an về các vụ thử tên lửa đạn đạo của Triều Tiên kể từ tháng 3 năm nay. Mới đây, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron hôm 15 tháng 9 cho biết quân đội nước này đã tiêu diệt chiến binh Hồi giáo Walid al-Sahrawi, thủ lĩnh chi nhánh châu Phi của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS ở Đại mạc Sahara. Ông nói rằng đó là một thành công lớn trong cuộc chiến chống lại các nhóm cực đoan ở châu Phi. Xin được chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác. Với kế hoạch thần tốc, hiện nay gần như toàn bộ người trưởng thành trên 18 tuổi và thanh thiếu niên từ 12 đến 17 tuổi ở Campuchia đã được tiêm chủng. Từ thứ Sáu tuần này, Campuchia sẽ tiêm chủng cho trẻ từ 6 đến 12 tuổi và cũng đang có kế hoạch triển khai cho đối tượng tiếp theo là trẻ em từ 3 đến 5 tuổi. Sáng nay, Bộ Y tế Thái Lan báo cáo trong 24 giờ vừa qua, họ đã ghi nhận 13.897 ca nhiễm mới và 188 người tử vong. Trong đó thì có hơn 13.500 ca lây nhiễm cộng đồng và 394 ca lây nhiễm trong nhà tù. Tổng thư ký Liên Hiệp Quốc Antonio Guterres mới đây đã thừa nhận rằng ông không thể yêu cầu các lãnh đạo thế giới chứng minh họ đã tiêm vaccine ngừa Covid-19 sau khi các quan chức thành phố New York cho biết bất kỳ ai vào Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc đều phải có bằng chứng tiêm chủng. Cũng tại Mỹ, hơn 150.000 ngôi nhà và cửa hàng ở bang Texas của Mỹ đã bị mất điện kể từ chiều ngày 14 tháng 9 theo giờ địa phương sau khi cơn bão Nicholas càn quét. Hai bang Texas và Louisiana vẫn đang gánh chịu mưa lớn kéo dài, lo ngại sẽ xảy ra ngập lụt và sạt lở, nhưng may mắn là đến giờ chưa ghi nhận thương vong. Thưa quý vị, động đất mạnh 6 độ Richter với tâm chấn nông đã làm rung chuyển huyện Lô, thành phố Lô Châu của tỉnh Tứ Xuyên, miền Tây Nam của Trung Quốc vào sáng sớm ngày hôm nay 16 tháng 9. Tính đến 8 giờ 30 phút sáng theo giờ địa phương, ghi nhận 3 người chết và 60 người bị thương. Giới chức Mexico hôm 14 tháng 9 đã giải cứu 22 người nước ngoài, chủ yếu là người Cuba và Haiti, bị các tay súng xông vào khách sạn và bắt cóc vào cùng ngày. Ngoài ra cũng có hơn 16 người Mexico khác đã bị bắt cóc ở khách sạn thuộc miền trung bang San Luis Potosi. Còn bây giờ như thường lệ sẽ là một số thông tin kinh tế nổi bật. Thưa quý vị, theo báo cáo mới nhất của Inditex, công ty mẹ của Zara, lợi nhuận quý 2 cũng đã tăng vọt lên 850 triệu euro, tương đương khoảng 1 tỷ đô la Mỹ. Nguyên nhân chính để Zara chiếm ưu thế được cho là do thương hiệu này đã có mô hình sản xuất theo chiều dọc cực kỳ linh hoạt, giúp cho hãng có thể bắt kịp các xu hướng thời trang mới nhất. Theo báo cáo mới nhất do Cục Thống kê Quốc gia Mỹ công bố, tỷ lệ nghèo đói trên cả nước đã tăng từ 10,5% năm 2019 lên 11,4% năm 2020. Đây chính là tỷ lệ cao kỷ lục trong hơn 40 năm vừa qua. Khi đại dịch Covid-19 bùng phát tác động xấu đến nền kinh tế và gây ra tác động tiêu cực đến thị trường lao động, hàng triệu người Mỹ đã lâm vào cảnh thất nghiệp vì không thể ra ngoài làm việc. Ủy ban Bảo vệ dữ liệu Ireland mới đây đã cho biết rằng cơ quan quản lý quyền riêng tư dữ liệu của Liên minh châu Âu đã tiến hành 2 cuộc điều tra đối với TikTok, chủ yếu liên quan đến vấn đề dữ liệu cá nhân của người dùng trẻ em và chuyển dữ liệu cá nhân sang Trung Quốc. Trong nửa đầu năm nay, thì một số tổ chức ở Hà Lan đã thay mặt Liên minh châu Âu đệ đơn kiện TikTok. Theo công bố của Văn phòng Thống kê Quốc gia Anh vào ngày 15 tháng 9, tỷ lệ lạm phát tại Anh trong tháng 8 đã tăng lên mức cao nhất trong 9 năm vừa qua. Theo đó, chỉ số giá tiêu dùng CPI trong tháng 8 đã tăng 3,2% so với cùng kỳ năm ngoái, mức lạm phát hàng năm cao nhất kể từ tháng 3 2012. Vào ngày 15 tháng 9 vừa qua, tập đoàn sản xuất ô tô hàng đầu của Hàn Quốc, đó chính là Hyundai Motor và hãng sản xuất pin LG Energy Solution đã động thổ nhà máy sản xuất pin lithium-ion tại Indonesia. Liên doanh này trị giá 1,1 tỷ đô la Mỹ được đặt tại khu liên hợp công nghiệp ở Karawang, gần thủ đô Jakarta và cũng gần nhà máy sản xuất ô tô của Hyundai. Vâng, thưa quý vị, như thường lệ, tiếp tục chương trình sẽ là từ khóa đáng chú ý trong ngày với hơn 500.000 lượt tìm kiếm, đó chính là Liverpool. Vừa qua thì vào tối ngày 15 tháng 9, Mohamed Salah và Jordan Henderson cũng đã ghi bàn giúp cho Liverpool hạ Milan ở trận ra quân Champions League. Rạng sáng 16 tháng 9, Liverpool đã đánh bại AC Milan với tỷ số 3-2 ở lượt trận mở màn bảng B Champions League 2021-2022. Mohamed Salah là cái tên được gọi đến nhiều nhất khi anh vừa đá hỏng phạt đền nhưng cũng có bàn thắng quan trọng cho Liverpool. Theo truyền thông, Milan và Liverpool từng làm nên trận chung kết Champions League hay bậc nhất lịch sử ở Istanbul hồi năm 2005. Khi đó, đại diện Italia dẫn 0-3 trong hiệp 1, nhưng Liverpool đã gỡ hòa trong hiệp 2, thắng trên loạt đá phạt đền. Thế nhưng sau 16 năm, Milan có lẽ không còn giữ vị thế như xưa.
Với chiến thắng trước Milan, Liverpool đã tạm dẫn đầu bảng B sau lượt trận đầu tiên, bởi ở trận đấu còn lại bảng B Atletico Madrid và Porto đã hòa nhau không đều. Ở vòng tiếp theo, vào ngày 29 tháng 9, Liverpool sẽ hành quân đến Bồ Đào Nha để làm khách trên sân Porto, trong khi Milan sẽ tiếp đón Atletico trên sân nhà San Siro. Quý vị đang theo dõi điểm tin quốc tế và như thường lệ, phần cuối bản tin sẽ là những giây phút thư giãn cùng với giải trí cuối ngày. Chán nản với ngành công nghiệp thời trang luôn muốn đồng nhất phong cách của phái đẹp, một nhà thiết kế người Ai Cập đã nảy ra ý tưởng khởi nghiệp với dòng sản phẩm tạo ra theo nhu cầu, phong cách riêng của từng khách hàng. Nora Galan, 29 tuổi, đã thành lập Rafeya từ năm 2015 với sứ mệnh phục vụ phụ nữ Ai Cập, giúp họ cảm thấy xinh đẹp nhất, thoải mái nhất với trang phục phù hợp với cá tính, cơ thể mình nhất. Chúng tôi đang cố gắng đấu tranh loại bỏ những lời khuyên ra rã rằng các cô gái mũm mĩm thì nên chọn đồ tối màu để trông gầy hơn, hay cô gái với làn da ngăm thì không nên mặc đồ quá sặc sỡ. Galan chia sẻ ý kiến của cô về nhiều trở ngại mà phụ nữ gặp phải khi chọn trang phục hàng ngày. Rafeya không chỉ thiết kế quần áo phù hợp với cơ thể của mỗi người, mà còn cho phép khách hàng lựa chọn màu sắc, đường cắt và chất liệu vải, giúp họ hoàn toàn kiểm soát cách mình muốn thể hiện bản thân trong một bộ đồ hợp mốt. Rafeya cũng hy vọng sẽ dần dần thay đổi những định kiến của xã hội về cơ thể phụ nữ, bình thường hóa quyền được chọn trang phục mà không phù hợp với các tiêu chuẩn thời trang toàn cầu. Thưa quý vị, những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc điểm tin quốc tế ngày hôm nay. Quang Huy cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào tối ngày mai.